Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 132, cũng vì An Diệu Y tiếc thương với Diệp Phàm mà nàng không chịu nghe lời mấy vị trưởng lão. Thời gian trôi qua, không lâu sau, Diệp Phàm bây giờ đã cùng Hắc Hoàng với chiếc quần hoa trở về An Thành. Thế nhưng, vừa khi đến nơi, cảnh tượng trước mắt Diệp Phàm đã trở nên lạnh lẽo và hoang vắng, làm anh ấy có chút lo lắng. Cùng lúc này, sau một hồi tranh luận, rốt cuộc thì mấy vị trưởng lão đã quyết định ra tay trấn áp nàng, buộc An Diệu Y phải làm theo lời họ. Thế nhưng, An Diệu Y cũng không dễ nghe lời như vậy, nàng lập tức phản kháng, trong tay nàng trường kiếm liền xuất ra. Thấy vậy, ba vị trưởng lão liền mời Cao Lâm Phong và Thái Dương Quân Vương tới để áp chế An Diệu Y lại, không cho nàng phản kháng. Nhìn hai tên này vừa tới, sắc mặt An Diệu Y liền lạnh như băng. Sau một hồi cự cãi giữa hai bên, một cuộc chiến cũng liền bùng nổ. Trong tay An Diệu Y, kiếm khí vung lên, chỉ trong nháy mắt đã cùng công kích của Cao Lâm Phong và Thái Dương Quân Vương va chạm. Giờ khắc đó, trên gương mặt của An Diệu Y đã tràn đầy sát khí, trường kiếm trong tay mang theo sức mạnh bộc phát không ngừng vẽ lên không trung. Càng chiến, hai bên lại càng quyết liệt, từng giải lụa đại đạo không ngừng tản ra, đánh về phía đối thủ. Dù bị vây công, An Diệu Y vẫn không chút thua thiệt. Tuy nhiên, đây mới chỉ là dạo đầu mà thôi. Cái tên Thái Dương Quân Vương, sau một hồi chiến đấu, hắn mới bắt đầu thi triển thực lực thực sự. Nhất thời, từ đâu một hư ảnh cự linh thú khổng lồ toàn thân màu vàng rực đã liền hiện ra, cất tiếng gầm thét về phía của An Diệu Y. Đối diện với hư ảnh cự thú khổng lồ, An Diệu Y vô cùng bình tĩnh, trường kiếm trong tay xuất ra, trong thoáng chốc đã công kích về phía của nó. Cứ thế, một cuộc chiến gay cấn giữa hai bên bùng nổ, từng tiếng ầm ầm nổ vang không ngừng bạo phát tỏa ra nơi này. Sau một hồi chiến đấu, bất chợt, cái tên Thái Dương Quân Vương thân hình bay lơ lửng giữa không trung, theo tiếng gầm thét của hắn, từng quả câu lửa xuất hiện, kết hợp với những mũi tên của Cao Lâm Phong, phóng ra bay thẳng xuống dưới đánh về phía An Diệu Y, muốn đả thương nàng. Tuy vậy, đúng vào khoảnh khắc nguy hiểm đó, thì bóng ảnh của Diệp Phàm đã như tia chớp lao tới, mỗi lần xoay qua lại có một quả cầu tan vỡ. Chỉ trong tích tắc, không trung như bị nổ tung, ánh lửa đỏ rực lan tràn ra khắp nơi này. Khi khói lửa dần qua đi, thân ảnh Diệp Phàm mới hiện ra. Sau đó, anh ấy liền nói An Diệu Y cứ yên tâm, mọi thứ ở đây để mình xử lý. Nhìn Diệp Phàm như vậy, An Diệu Y nét mặt thoáng hiện lên một sự vui mừng. Còn Diệp Phàm, anh ấy chỉ nói vài lời võ mồm, thân hình đã lập tức bay về phía đối phương và cùng tên Thái Dương Quân Vương và Cao Lâm Phong giao chiến. Chỉ trong nháy mắt, giữa không trung, từ đó công kích mạnh mẽ đã liền tung ra. Cầm kiếm trong tay, Diệp Phàm liên tục vung lên, kiếm khí như tia chớp liên tục đánh tan từng đòn công kích của đối thủ. Thậm chí giờ khắc đó, Diệp Phàm còn kết hợp cả âm dương sinh tử đồ dung hợp vào trong kiếm ý, phóng ra phá tan từng quả câu lửa của đối phương. Thế nhưng, hai tên kia cũng không yếu, rất nhanh, theo bàn tay bọn họ vận chuyển, không trung lập tức biến hóa, ánh lửa ngập trời. Tích tắc sau giữa hư không, từng hư ảnh những quả cầu lửa khổng lồ đã liền hiện ra rồi bao vây Diệp Phàm ở bên trong, làm anh ấy cũng phải giật mình. Nhất thời, thanh kiếm trong tay biến mất, Diệp Phàm lấy ra một viên đá rồi nắn chặt, kinh khí trên người bạo phát hóa thành một luồng lốc xoáy lơ lửng giữa không trung. Nháy mắt, khi lốc xoáy bạo phát, nó đã liền phá tan cầu lửa xung quanh, khiến cái tên Thái Dương Quân Vương không hiểu vì sao. Thế vậy, cái tên Cao Lâm Phong ra đòn, trên tay hắn một cây cung hiện ra, sau lưng đạo đồ tỏa sáng, một luồng năng lượng mạnh mẽ ngưng tụ lại. Chỉ trong nháy mắt, hắn ta đã liền dương cung mang theo khí thế ngút trời mà khủng bố phóng thẳng về phía Diệp Phàm. Nhất thời, từng mũi tên phóng xuống lập tức hóa thành từng lưỡi đao khổng lồ lao tới người Diệp Phàm muốn đoạt mạng anh ấy. Thế vậy, Diệp Phàm cũng liền vung kiếm lên đón đỡ. Thế nhưng, những lưỡi đao sắc bén kia quá nhiều và mạnh mẽ, nó liền ép nam chính phải lùi lại. Đến đây, âm dương sinh tử đồ kết hợp với kiếm ý thêm hư ảnh Tiên Vương Lâm Cửu Thiên đã liền hiện ra giữa không trung. Sau đó, ánh vàng tràn ngập đất trời, hóa thành một cây cung khổng lồ hiện ra. Theo từng luồng năng lượng ngưng tụ, mũi tên vàng rực cũng liền được Diệp Phàm điều khiển. Cứ thế, anh ấy dương cung rồi phóng thẳng về phía đối thủ. Chịu một đòn đó, cái tên Cao Lâm Phong bị thương nghiêm trọng, thân hình lập tức bay ngược về phía sau hàng chục mét. Tuy nhiên, cũng đúng vào lúc cuộc chiến đang chuẩn bị đến hồi kết, thì từ đâu một lão già đã liền xuất hiện ngăn lại trận chiến này. Thế nhưng, Diệp Phàm chẳng quan tâm lão ta là ai. Tiếp theo, anh ấy lại tiếp tục cùng lão già tu vi cao thâm này giao chiến. Và liệu rằng lão đầu này là ai? Diệp Phàm có thắng được không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!